Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục Bạn nên biết trên website mạng y tế.vn. Cách phòng tránh ngộ độc thực phẩm ngày Tết. Ngày Tết, các bà nội trợ thường mua sắm nhiều thực phẩm để ăn dần. Do bảo quản không đúng cách khiến thực phẩm bị nhiễm khuẩn, nhiễm hóa chất do thực phẩm không rõ nguồn gốc, lưu trữ thức ăn lâu ngày, làm thực phẩm bị biến chất hoặc trong bản thân thực phẩm có chứa chất độc, nên có nhiều nguy cơ gây ngộ độc thực phẩm. Nên làm gì để phòng tránh hiện tượng này? 1. Mua thực phẩm nơi đáng tin cậy. Thịt bẩn có thể trở thành tươi ngon, đỏ hồng chỉ sau vài phút ngâm hóa chất. Vì vậy, khi mua thịt lợn hoặc thịt bò, nên chọn khối thịt rắn chắc, có độ đàn hồi, ấn tay vào thấy thịt mềm, có độ dính, mà ngoài thịt khô, không bị nhớt, không có mùi lạ, mùi ôi thiêu. Bảo quản thực phẩm đúng cách để phòng ngộ độc. Đối với cá, tốt nhất là chọn cá còn đang cuội nước. Nếu cá chết, cần chọn cá còn nhớt bóng, mắt cá trong, vảy cá không bị rời, mang cá hồng, ấn ngón tay vào thịt cá không để lại vết lõm. Các loại rau nên chọn mua tại nơi uy tín, hoa quả tươi phải đúng mùa vụ, còn cuống và lá xanh. Nếu mua thực phẩm chế biến sẵn, nên chọn những nơi có uy tín, và bảo quản hợp vệ sinh. Chọn mua đồ hộp cần chú ý hạn sử dụng còn dài. Ghi rõ nơi sản xuất, nhà phân phối, thành phần, phần hộp đựng không được móp méo, phồng hay rỉ sét. 2. Ăn chín uống sôi. Thức ăn phải được sơ chế kỹ càng trước khi chế biến. Các loại thịt nên được sắt muối cho sạch lớp bên ngoài, trần qua nước sôi khử mùi hôi và vi khuẩn. Các loại rau phải rửa kỹ nhiều lần dưới vòi nước chảy. Ngâm nước muối pha loãng khoảng 20 đến 30 phút, đặc biệt là nếu dùng ăn sống. Nhiều gia đình có thói quen ăn lẩu dịp Tết. Tuy nhiên, thói quen ăn tái sống các loại thịt, hải sản, rau xanh tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây ngộ độc thực phẩm, nhiễm khuẩn hoặc giun sán. Tốt nhất nên thực hiện ăn chín uống sôi. Khi chế biến phải lưu ý không để thức ăn sống đặt lẫn với thức ăn chín. Không dùng chung dụng cụ dao, thớt cho thức ăn sống và chín. 3. Bảo quản đúng cách. Thức ăn sau khi nấu nên ăn ngay, không để quá 2 tiếng. Nếu để lâu hơn, nên bảo quản thức ăn trong tủ lạnh và hâm kỹ lại trước khi ăn. Tránh để thức ăn quá lâu trong tủ lạnh, ngay cả với thức ăn chín. Thực phẩm phải bảo quản với nhiệt độ phù hợp. Thịt cá tươi nên rửa sạch, cất vào ngăn đông. Chia thành nhiều phần đủ cho một bữa ăn, nhằm tránh tình trạng lấy thực phẩm ra giã đông rồi cất trở lại. Các loại rau củ tươi để vào ngăn đựng rau củ, bọc kín thành các túi riêng. Tủ lạnh là nơi bảo quản thức ăn, vì vậy cần phải vệ sinh thường xuyên. Tránh tồn đọng quá nhiều thức ăn trong tủ lạnh, khiến nhiệt độ lạnh không đảm bảo. Thức ăn dễ bị hư hỏng. Ngoài ra, chị em cũng cần lau dọn sạch sẽ khu vực chế biến thức ăn, bếp nấu, rửa tay sạch trước khi nấu ăn. Nếu không có tủ lạnh, có thể bảo quản bằng cách cho vào túi ni lông hoặc hộp sạch rồi ngâm vào chậu nước lạnh. Tuy nhiên cũng không nên để quá lâu. 4. Sơ cứu đúng cách khi ngộ độc thực phẩm. Các biểu hiện thường gặp của ngộ độc thực phẩm là buồn nôn, tiêu chảy, đau bụng quằn quại, nhức đầu, có thể sốt hoặc không, xảy ra vài phút, vài giờ, thậm chí một ngày sau khi ăn. Trường hợp nặng người bệnh có thể khó thở, da tím tái, co giật, trụy mạch, ngưng thở, hôn mê. Nên chọn mua thực phẩm ở những nơi có uy tín và bảo quản hợp vệ sinh. Khi thấy bệnh nhân có những biểu hiện như trên nên tiến hành sơ cứu sớm. Nếu bệnh nhân còn tỉnh táo, có thể gây nôn để tống thức ăn bị nhiễm độc ra ngoài. Bằng cách cho người bệnh uống nhiều nước và móc họng. Sau khi gây nôn thì cho người bệnh nằm nghỉ. Có thể dùng thuốc điện giải pha nước để bù lại lượng nước đã mất cho bệnh nhân. Không nên gây nôn đối với người bị hôn mê hoặc trẻ nhỏ vì dễ bị hít xặc. Trong trường hợp này, cần cho bệnh nhân nằm đầu thấp, nghiêng về một bên để tránh bị hít xặc. Nếu bệnh nhân ngưng tim, ngưng thở, cần cấp cứu tức thời bằng cách hà hơi thổi ngạt và ấn tim. Sau đó, cần nhanh chóng đưa bệnh nhân đến bệnh viện để được xử lý tiếp. Trường hợp nhẹ, chỉ nôn, tiêu chảy, có thể điều trị tại nhà bằng cách cho uống nước bù bằng dung dịch điện giải. Nhưng không nên dùng thuốc cầm tiêu chảy, vì làm chậm việc đào thải các độc tố ra khỏi cơ thể. Bác sĩ Quốc Hùng. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc,
câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.